12 ngày đêm Hà Nội không ngủ, 12 ngày đêm bầu trời thủ đô được thắp sáng bằng tên lửa, bằng những đường đạn cao xạ và những pháo đài bay bốc cháy. 12 ngày đêm những cánh én bạc hiên ngang đối đầu với những thân sấm bóng ma khét tiếng. Và chính 12 ngày đêm ấy đã giúp Hà Nội sắp xếp lại thế cờ trên bàn đàm phán Paris, tiến một bước lớn trong hành trình đánh cho Mỹ cút để sau đó đánh cho Ngụy nhào. Ngày 14 tháng 12 năm 1972, sau 4 năm với hơn 200 phiên họp, Hội nghị Paris tạm dừng đàm phán trong bế tắc. Cố vấn đặc biệt Lê Đức Thọ về nước với lời chúc mừng Giáng sinh của Kissinger. Và sau lời chúc thắm thiết đó thì Tổng thống Nixon đã tặng Việt Nam một món quà Giáng sinh không thể wow hơn. Đó là chiến dịch Linebacker 2 mà người Việt Nam vẫn quen gọi với cái tên Hà Nội 12 ngày đêm Điện Biên Phủ trên không. Mỹ đưa B-52 ném bom giải thảm miền Bắc, đe dọa đưa Hà Nội, Hải Phòng về thời kỳ đồ đá. Sau những toan tính và chuẩn bị công phu, tối ngày 18 tháng 12, 129 pháo đài bay B-52 gồm 87 chiếc từ Guam và 42 chiếc từ Utapao gầm rú trên không trung hội tụ tại Savanakhet của Lào hoặc Vịnh Bắc Bộ trước khi tiến vào Hà Nội, Hải Phòng. Đi theo hỗ trợ là F-105 tấn công radar, F-111 bay thấp, F-4 Phantom hộ tống và các máy bay EB-66, EA-6 gây nhiễu. Kịch bản tấn công của phi đội B-52 không có nhiều thay đổi trong suốt 12 ngày đêm. Chúng bay theo đội hình 3 chiếc B-52, gọi là một tổ đội. Mỗi tổ đội này cách nhau 1 đến 2 km, bay ở độ cao 10 đến 12 km. Các tổ đội sẽ được tập hợp thành các tốp lớn gồm từ 6 đến 15 chiếc để ném bom đồng loạt tạo thành thả bom. Sẽ có khoảng 10 tốp lớn nối đuôi nhau cùng đổ bộ một lúc gọi là các làn sóng tấn công. Việc giải thảm dồn dập với số lượng lớn như vậy không chỉ tăng tính hủy diệt, gây áp lực toàn diện mà còn phân tán hỏa lực của đối thủ, giảm hiệu quả phòng thủ. Bản thân B-52 đã là một cỗ máy chiến tranh đáng sợ, nhưng Mỹ còn khiến nó trở nên đáng sợ hơn gấp bội, bởi B-52 không bao giờ đi một mình, mà luôn có đoàn hộ tống hùng hậu với nhiều máy bay chiến thuật khác nhau, hiệp đồng tác chiến nhịp nhàng để dồn ép, bóp nghẹt và hủy diệt đối thủ. Cụ thể, F-111 có nhiệm vụ tấn công trận địa tên lửa SAM-2 vào sân bay, EB-66 Destroyer và EA-6 Brawler gây nhiễu điện tử làm mù radar của Việt Nam, F-105 Thundership chế áp radar bằng tên lửa AGM-45 Sarai, F-4 Phantom hộ tống B-52 đánh trận MiG và ném bom bổ trợ. Gần 19 giờ, trạm radar của Trung đoàn 291 phía Tây Nghệ An là điểm đầu tiên bắt được tín hiệu B-52, phát cảnh báo về trung tâm tác chiến. B-52 đang hướng Hà Nội bay tới, toàn bộ thủ đô sẵn sàng chiến đấu. 19 giờ 10 phút còi báo động rú lên từng hồi, Hà Nội đêm nay rực sáng và không ngủ. 19 giờ 25 phút, tiếng âm ỉ khô và nặng của động cơ máy bay B-52 chạy dọc theo dãy Tam Đảo mỗi lúc vọng về Hà Nội một rõ dần. Tốp B-52 đầu tiên đã xâm nhập bầu trời Hà Nội. 19 giờ 45 phút, tiếng bom nổ dồn dập, các mục tiêu trọng yếu của Hà Nội bị đánh phá dữ dội. Sân bay Nội Bài, Gia Lâm, Hòa Lạc, kho Yên Viên, khu công nghiệp Đông Anh, oằn mình gánh những đợt giải thảm. Một số nhà máy quan trọng như nhà máy cao su Sao Vàng, nhà máy điện Yên Phụ, ga Hàng Cỏ, Đài Tiếng Nói Việt Nam cũng trở thành mục tiêu đánh phá. Khoảng 6.600 quả bom, từ bom thông thường đến bom chùm, tàn phá 135 điểm trong thành phố, cướp đi sinh mạng của gần 300 dân thường. Hà Nội chìm trong khói lửa. Nhưng Hà Nội không dễ khuất phục. Lực lượng phòng không 3 thứ quân gồm bộ đội, không quân, dân quân tự vệ với lưới lửa phòng không 3 tầng được thiết lập chặt chẽ, hiệp đồng tác chiến nhịp nhàng, sẵn sàng nghênh chiến. Thật trùng hợp, sau 26 năm kể từ ngày Hà Nội nổ phát súng đầu tiên, bắt đầu 9 năm trường kỳ chống Pháp của dân tộc, Hà Nội lại một lần nữa trở thành tiền tuyến lớn, trở thành niềm tin và hy vọng của cả nước. Mỹ chắc chắn thua, nhưng chỉ thua trên bầu trời Hà Nội. Bộ đội tên lửa phòng không gồm Sư đoàn Phòng không 361 bảo vệ Hà Nội do Đại tá Trần Quang Hùng làm tư lệnh, Đại tá Trần Văn Giang làm chính ủy. Các đơn vị trực thuộc gồm 3 trung đoàn tên lửa SA-2 và 5 trung đoàn cao xạ với át chủ bài là tên lửa SAM-2 với tầm bắn 8 đến 12 km, phụ trách chiến đấu tầng cao nhắm vào B-52 và máy bay chiến thuật F-4 Phantom. Khoảng 30 trận địa SAM-2 được triển khai xung quanh Hà Nội,
Mỗi trận địa có 6 bệ phóng tên lửa, 1 radar dẫn đường Phan Song và 1 đến 2 xe chỉ huy. Các trận địa được bố trí ở các hướng Tây Bắc như Đông Anh, Từ Liêm, Đông Bắc, Gia Lâm, Tây Nam, Hà Đông, Thanh Trì để che phủ các hướng tấn công của địch, đánh chặn các lộ trình chính của B-52 tiến vào từ Lào và Vịnh Bắc Bộ. Bên cạnh đó, ta cũng bố trí các trận địa nhằm bảo vệ các mục tiêu trọng yếu như trận địa Chèm để bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan đầu não, trận địa Yên Viên và Đông Anh để bảo vệ các kho bãi, sân bay như Gia Lâm, Nội Bài. Cụ thể, Trung đoàn tên lửa Thành Loa do Trung tá Trần Hữu Tạo chỉ huy, Trung đoàn tên lửa Cờ Đỏ do Trung tá Nguyễn Ngọc Điển chỉ huy và Trung đoàn tên lửa Hùng Vương vừa hành quân từ Vĩnh Linh ra. Yểm trợ cho tên lửa là 16 trung đoàn pháo cao xạ như Trung đoàn cao xạ Sông Đuống, Tam Đảo, Đống Đa, Tháng 8, còn có Trung đoàn cao xạ Sông Thương, Ba Vì, tăng cường cho sư đoàn 361 từ ngày 25 tháng 12 với hàng trăm khẩu pháo, pháo 100 ly nhắm vào các mục tiêu như B-52 và F-4, pháo 57 ly phục vụ các mục tiêu tầm trung như là F-4, F-111, pháo 37 ly dành cho các mục tiêu tầm thấp như A-7. Chúng ta bố trí khoảng 400 trận địa pháo tại các điểm trọng yếu xung quanh Hà Nội. Thêm vào đó là hơn 200 đơn vị dân quân tự vệ sử dụng súng máy tự bố trí tại các khu vực dân cư nhằm bảo vệ cầu đường, nhà máy, sơ tán cứu hộ người dân và bắt phi công Mỹ nhảy dù. Các trung đoàn radar cảnh giới quốc gia là Trung đoàn Phu Đồng, Sông Mã, Ba Bể, Tô Hiệu được bố trí ở các vị trí chiến lược, sẵn sàng phát hiện máy bay địch sớm nhất. Và đương nhiên, không thể thiếu được sự góp mặt của không quân, các trung đoàn Sao Đỏ, Yên Thế, Lam Sơn được trang bị máy bay MiG-21, MiG-19 và MiG-17 với khoảng 25 chiếc MiG-21 trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu. 19 giờ 44 phút ngày 18 tháng 12 năm 1972, quả đạn tên lửa đầu tiên của tiểu đoàn 78 thuộc Trung đoàn tên lửa 257 Cờ Đỏ được phóng lên. Cuộc chiến đấu 12 ngày đêm của lực lượng phòng không 3 Thứ quân bảo vệ Hà Nội bắt đầu. Dòng lửa Thăng Long nối nhau vút lên không trung, đan những vệt sáng màu da cam giữa màn đêm Hà Nội. 20 giờ 13 phút ngày 18 tháng 12 năm 1972, một khoảnh khắc lịch sử. Thực hiện lệnh của tiểu đoàn trưởng sĩ quan điều khiển Dương Văn Thuận, tiểu đoàn 59 Trung đoàn 261 Thành Loa tại cánh đồng chuông Phủ Lỗ Đông Anh ấn nút phóng đưa quả đạn tên lửa mang số hiệu tên lửa C-202A vạch trời đêm bay trúng đích. Một tiếng nổ vang trời, chiếc B-52 đầu tiên bốc cháy rơi cách trận địa chưa đầy 10 km. Đêm đó khoảng 200 quả SAM-2 được phóng lên, hạ thêm 2 chiếc B-52 và 5 máy bay chiến thuật, có thể bao gồm F-4 Phantom và F-111. Nhiều phi công Mỹ bị bắt sau khi nhảy dù. Để bảo vệ các trận địa tên lửa thật, chúng ta đã xây dựng nhiều trận địa giả bằng rơm và cót để đánh lừa F-105 và F-111. Pháo cao xạ và súng máy dân quân bắn rát các máy bay bay thấp, phối hợp nhịp nhàng với tên lửa SAM-2. Việc bắn hạ thành công B-52 ngay trong ngày đầu chiến đấu như một liều doping tinh thần cực mạnh giúp toàn mặt trận vững tin vào chiến thắng cuối cùng, đồng thời nối dài truyền thống đánh thắng trận đầu của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng. Sau đêm mở màn, con ngáo ộp B-52 đã không còn đáng sợ như lời đồn bấy lâu. Dù là pháo đài bất khả xâm phạm thì vẫn phải nổ tung trên bầu trời Hà Nội. Đêm đầu tiên chiến đấu hiệu quả đã chứng minh việc bắn rơi B-52 là hoàn toàn khả thi. Toàn quân dấy lên phong trào nô nức, háo hức thi đua bắn rơi máy bay Mỹ mà mục tiêu là B-52. Ngày 19 tháng 12 năm 1972, do bắn cầm chừng vì sợ thiếu đạn, chúng ta chỉ bắn rơi 2 máy bay, trong đó có một B-52 và một F-4 Phantom. Ngày 20 tháng 12 năm 1972, Mỹ đánh ác liệt. Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Bộ Tư lệnh Quân chủng, quân ta xốc lại tinh thần, đánh một trận cực kỳ đẹp mắt, bắn rơi 6 máy bay, trong đó có 3 B-52, 2 F-4 và 1 A-7. Ngày 21 tháng 12 năm 1972, 4 chiếc bị bắn rơi, trong đó có 2 B-52, 1 F-111 và 1 F-4. Ngày 22 tháng 12, 5 chiếc nữa bỏ xác trên bầu trời Hà Nội gồm 2 B-52, 1 F-111, 1 F-4 và 1 A-6. Ngày 23 tháng 12, chúng ta xử nhẹ nhàng 3 chiếc nữa bao gồm 1 B-52, 1 F-4 và 1 A-6. Ngày 24-25 tháng 12, Mỹ cho quân tạm nghỉ để đón Giáng sinh. Nghe thật nhân văn nhưng thực chất,
Mỹ muốn tận dụng thời gian này để bảo dưỡng máy bay, điều chỉnh chiến thuật sau khi đã bị rơi quá nhiều máy bay trên bầu trời Hà Nội. Nhân cơ hội này, chúng ta cũng tranh thủ thực hiện các công tác hậu cần bởi chắc chắn sau đợt nghỉ ngắn này, Mỹ sẽ tiếp tục quân thảo bầu trời miền Bắc, thậm chí sẽ đánh ác liệt hơn nữa nhằm cứu vớt chút danh dự vốn đã chẳng còn bao nhiêu. Ngày 26 tháng 12 được ghi nhận là ngày đánh phá ác liệt nhất trong 12 ngày đêm Điện Biên Phủ trên không. Mỹ huy động số lượng máy bay đông nhất, tấn công cấp tập nhất, giải thảm số lượng bom lớn nhất. Nhưng Hà Nội và các tỉnh thành miền Bắc không vì thế mà chùn bước hay run sợ. Ngược lại, chúng ta cũng đã đánh một trận kiên cường nhất, bi tráng nhất. Đây cũng chính là đêm ghi nhận đỉnh cao chiến thắng phòng không của Việt Nam khi chỉ trong vài tiếng chúng ta đã bắn hạ đến 18 máy bay Mỹ. Đêm ngày 26, rạng sáng ngày 27, các biệt đội B-52 vẫn chia làm 3 đợt chính tiến vào Hà Nội, lần lượt vào lúc 19 giờ 30, 21 giờ 30 và 23 giờ 30. Nhưng lần này không còn là những làn sóng tấn công nữa mà là những cơn bão lớn dồn dập đổ bộ Hà Nội. Cụ thể, Mỹ huy động khoảng 120 lượt máy bay B-52, trong đó có khoảng 78 lượt tấn công Hà Nội, cùng 60 lượt các loại máy bay chiến thuật hộ tống khác. Tổng cộng có khoảng 180 lượt máy bay các loại được huy động để xé toạc màn đêm Bắc Việt, dập tắt ý chí chiến đấu, gieo rắc đau thương và sợ hãi cho Hà Nội và các tỉnh thành miền Bắc. Rút kinh nghiệm sau những tổn thất nghiêm trọng, Mỹ có những thay đổi chiến thuật nhất định. Đầu tiên là tăng cường nhiễu điện tử. Các máy bay gây nhiễu như EB-66 và EA-6 được tăng thêm số lượng để làm mù radar K-860 và Phan Song của ta. Đồng thời, số lượng F-4 cũng được tăng thêm để bảo vệ B-52 chặt chẽ hơn, nhất là sau những phi vụ đánh chặn bằng MiG-21 của Không quân Việt Nam. Các tốp B-52 cũng tiến hành phân tán lộ trình tiếp cận Hà Nội đồng thời từ Tây Bắc qua Tam Đảo, Sơn La và Đông Bắc qua Vịnh Bắc Bộ và Lạng Sơn, khiến chúng ta khó dự đoán hướng tấn công. 19 giờ 30, cơn bão tấn công đầu tiên đổ bộ bầu trời Hà Nội. Tiếng B-52 âm y nặng nề, tiếng F-4 Phantom xé gió rít lên, tiếng còi báo động réo rắc. Bầu trời mùa đông Hà Nội được thắp sáng bằng những đường đạn cao xạ và tên lửa Sam-2. 19 giờ 32 phút, tiểu đoàn hỏa lực 59 phóng quả tên lửa đầu tiên nhắm vào tốp B-52 đầu tiên tiến vào Hà Nội qua hướng Tam Đảo nhưng không trúng. 19 giờ 43 phút, tốp B-52 số hiệu 560622 đang ném bom Khâm Thiên thì bị radar Phan Song của tiểu đoàn 59 bám khóa. 2 quả Sam-2 được phóng lên liên tiếp, một quả trúng đuôi B-52 khiến nó bốc cháy và rơi tại Phù Lỗ. 4 phi công Mỹ nhảy dù bị bắt sống. Đây cũng được ghi nhận là chiếc B-52 bị bắn rơi nhanh nhất trong suốt 12 ngày đêm Điện Biên Phủ trên không, chỉ 13 phút sau khi tốp B-52 đầu tiên tiếp cận Hà Nội. 2 ngày Mỹ nghỉ đánh đã được chúng ta tận dụng hiệu quả để bổ sung tên lửa từ các nơi về Hà Nội. Trên chỉ đạo xuống các đơn vị, đánh mạnh, đánh dứt điểm, không sợ thiếu tên lửa, bắn hết sức để bảo vệ Hà Nội. Thừa thắng xông lên, các đơn vị tên lửa, cao xạ, dân quân tự vệ hừng hực khí thế chiến đấu, lưới lửa phòng không bủa vây bầu trời, người dân mang cơm, nước, đạn ra tận trận địa, cả Hà Nội như một chiến lũy. Mỗi chiếc máy bay nổ tung trên bầu trời Hà Nội là một bông hoa rực lửa, mừng chiến thắng đang đến rất gần. Đêm ngày 26, rạng sáng ngày 27 tháng 12 năm 1972, 18 chiếc máy bay Mỹ bị bắn rơi, trong đó có đến 8 pháo đài bay B-52 cùng 10 máy bay chiến thuật các loại gồm 4 F-4, 3 F-111, 2 A-7 và 1 A-6. Tuy nhiên, đây cũng là đêm kinh hoàng nhất đối với người dân Hà Nội. Khi B-52 ném bom khu phố Khâm Thiên, nhiều người dân vô tội thiệt mạng, trong đó có cả trẻ em. Đau thương này không làm cho Hà Nội nhụt chí hay hoang mang, mà còn làm cháy lên lòng căm thù và quyết tâm tiêu diệt B-52 của những người lính đang ngày đêm căng mình dưới mưa bom, bão đạn bảo vệ thủ đô. Kết thúc đêm ngày 26 đầy bi tráng, Hà Nội và cả miền Bắc không biết sẽ còn bao nhiêu đêm nữa sống trong mưa bom bão đạn. Nhưng nhất định, gan không núng, chí không mòn và nòng súng vẫn vươn lên trời cao. Sau 9 ngày đêm đầu tiên của chiến dịch, tin chiến thắng từ các đơn vị liên tiếp được báo về tổng hành dinh. Các lực lượng đều thi đua lập công. Tên lửa, cao xạ, dân quân tự vệ đều có chiến công riêng, bắn rơi đủ loại máy bay. Nhưng đến tận ngày 26 tháng 12, ngày thứ 9 của chiến dịch,
đôi cánh của các chiến sĩ không quân Việt Nam vẫn đang bị áp lực đè nặng vì đêm nào cũng tích cực tham chiến nhưng chưa được bắn rơi chiếc máy bay nào. Bước vào chiến dịch, không quân Việt Nam được xác định 3 nhiệm vụ chính. Một là đánh chặn B-52, sử dụng MiG-21 để tấn công trực tiếp B-52, phá vỡ đội hình pháo đài bay của Mỹ, tạo điều kiện cho tên lửa SAM-2 và pháo cao xạ tiêu diệt. 2 là gây áp lực và hỗ trợ phòng không. Các phi vụ MiG-21 nhằm uy hiếp B-52, buộc chúng hạ độ cao hoặc giãn đội hình, từ đó dễ bị lưới lửa phòng không 3 tầng của ta bắn trúng. Và cuối cùng là bảo vệ các mục tiêu trọng yếu, góp phần bảo vệ Hà Nội, Hải Phòng và các mục tiêu chiến lược như Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, ga Hà Nội, kho Yên Viên khỏi các đợt không kích ác liệt của Mỹ. Không quân của chúng ta gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình chiến đấu. Trước hết phải kể đến là số lượng máy bay khiêm tốn, chỉ có khoảng 20 đến 25 chiếc MiG-21 sẵn sàng hoạt động mỗi đêm. Số lượng phi công có thể bay đêm của chúng ta thậm chí còn ít hơn cả số lượng máy bay, khi chỉ có khoảng 13 trên tổng số 71 phi công được huấn luyện bay đêm và đánh chặn B-52. Thêm vào đó, ngay từ những ngày đầu tiên của chiến dịch, Mỹ đã cho đánh phá ác liệt các sân bay xung quanh Hà Nội để ngăn cản không quân của ta tham chiến, đồng thời gây nhiễu điện tử cực mạnh bằng các máy bay EB-66 và EA-6 làm mù radar mặt đất và radar của MiG-21, bị bủa vây bởi rất nhiều khó khăn và áp lực. Nhưng đó không phải là lý do để chùn bước, mà là cơ hội để những người lính không quân phát huy tối đa bản lĩnh và trí tuệ của mình. 11 giờ 30 phút trưa ngày 27 tháng 12 năm 1972, biên đội bay của phi công Dương Bá Kháng và Đỗ Văn Lanh được lệnh xuất kích tại sân bay Nội Bài. Do bị đánh bom, đường băng cất hạ cánh đã bị phá hủy hoàn toàn. Các phi công buộc phải cất hạ cánh bằng đường lăn, tức là đường nối từ nơi đỗ máy bay ra đường băng cất hạ cánh. Biên đội bay xuyên mây lên đến độ cao 3.000 m thì nhận lệnh từ đài chỉ huy hạ xuống độ cao 500 m, sẵn sàng chặn đánh địch đang cách đó 16 km. Sau vài lần thực hiện lệnh cơ động, cả hai gặp địch, đó là hai chiếc F-4 đen trũi bay ngay sát hai ông. Khi địch chưa phát hiện ra máy bay của ta thì Dương Bá Kháng được lệnh vào công kích. Sau khi phóng 2 quả tên lửa, một chiếc F-4 rơi tại chỗ. Sau đó cả hai phi công đều thoát ly và hạ cánh an toàn. Chiếc F-4 là máy bay chiến thuật đầu tiên bị hạ bởi không quân Việt Nam trong chiến dịch Hà Nội Điện Biên Phủ trên không. Tuy vẫn chưa hạ được B-52, nhưng chiến công này cũng là nguồn động lực to lớn để những cánh én bạc tiếp tục xé mây, xuyên nhiễu săn B-52. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Văn Đồng lúc bấy giờ, mong các đồng chí bắn rơi dù chỉ một chiếc B-52 cũng tốt, hơn lúc nào hết, bây giờ chúng ta rất cần chiến thắng. Rút kinh nghiệm từ thực chiến, bộ đội không quân sáng tạo các giải pháp mới để tham chiến hiệu quả hơn, quyết tâm hạ đo ván B-52 bằng én bạc MiG-21. Cụ thể, đầu tiên chúng ta bí mật chuyển đại đội radar từ Mỹ Đình, Hà Nội vào Thanh Hóa và lập sở chỉ huy ở đó, đưa sĩ quan dẫn đường và đơn vị thông tin lên Lai Châu và lập sở chỉ huy thứ hai. Tiếp theo, chúng ta bí mật chuyển các máy bay đến các sân bay dã chiến bên ngoài thủ đô như sân bay Cẩm Thủy, sân bay Yên Bái, dù các sân bay này cũng đã bị đánh hư hỏng nặng. Điều này khiến địch bất ngờ. Cuối cùng là sáng tạo trong cách đánh, khôn khéo tránh đối đầu với F-4 hộ tống B-52, hạn chế sử dụng radar mà thay vào đó là tìm địch bằng mắt thường. Có cách đánh mới, cùng quyết tâm lập công, các phi đội bay đêm của không quân Việt Nam sốt ruột đợi lệnh xuất kích. 20 giờ 10 phút ngày 27 tháng 12 năm 1972, trạm radar K860 phát hiện một tốp B-52 vào không phận qua hướng Tây Bắc, Tam Đảo, Sơn La. Khoảng 22 giờ 16 phút, Phạm Tuân được lệnh cất cánh trên chiếc MiG-21 mang số hiệu 5121 đánh chặn tốp B-52 từ sân bay Yên Bái. Cuối tháng 12, trời miền Bắc lạnh và mù, tầm nhìn chỉ dưới 3 km, rất khó khăn cho việc định hướng và cất cánh. Đường băng sân bay Yên Bái đã bị thu hẹp rất nhiều do bom Mỹ, đòi hỏi phi công phải có kinh nghiệm và kỹ thuật cất cánh chính xác. Phạm Tuân phải sử dụng buồng đốt phụ và tên lửa bổ trợ để cất cánh nhanh trong cự ly ngắn. Sau khi cất cánh bị địch gây nhiễu cực mạnh, màn hình radar của chiếc MiG-21 rực sáng, gần như bị vô hiệu hóa. Ông buộc phải tắt radar và liên lạc bằng vô tuyến, dựa hoàn toàn vào dẫn đường mặt đất từ sở chỉ huy B8, áp dụng chiến thuật bay thấp
kéo cao, Phạm Tuân cho máy bay bay thấp chỉ khoảng 300 đến 2.000 mét qua khu vực Sơn La để tránh radar Mỹ. Sau đó tăng tốc và kéo cao lên 7.000 đến 9.000 mét khi chỉ còn cách mục tiêu 50 đến 100 km. Sau khi khéo léo qua mặt được đội hình F4 hộ tống chỉ còn cách B-52 khoảng 10 km, Phạm Tuân thả thùng dầu phụ, bật tăng lực để rút ngắn cự ly. Ông nhắm vào chiếc B-52 bay đầu trong đội hình 3 chiếc. Sở chỉ huy thông báo cự ly 4 km và ra lệnh bắn. Nhưng Phạm Tuân đã cố đợi thêm vài giây để tiếp cận gần hơn, đảm bảo nhắm trúng mục tiêu. 22 giờ 20 phút, 2 quả tên lửa không đối không K-13 được phóng đi. Thế là chiếc B-52, khối thép nặng đến 220 tấn đã bùng cháy và cắm xuống miền núi phía tây của Tổ quốc bởi 2 quả tên lửa tầm nhiệt R-3S chỉ nặng khoảng 160 cân. Phạm Tuân trở thành phi công đầu tiên trên thế giới bắn rơi pháo đài bay bất khả xâm phạm B-52. Chiến công được báo ngay trong đêm, không quân đã hoàn thành nhiệm vụ, trút được gánh nặng. Chúng ta đã chế ngự được con ngáo ộp B-52 một cách tuyệt đối bằng cả phòng không và không quân. Một lực lượng không quân non trẻ nhưng không yếu đuối. Một không quân chỉ có hơn 20 chiếc MiG-21 có khả năng tham chiến, chỉ có 13 phi công đủ điều kiện bay đêm. Trong điều kiện tất cả các sân bay bị đánh phá nghiêm trọng, radar bị gây nhiễu hoàn toàn, vẫn có thể hiên ngang đối đầu với không quân hùng mạnh nhất trên thế giới, vượt qua cả những bóng ma và thần sấm để tiêu diệt bằng được B-52 khét tiếng. Cùng với không quân, lực lượng phòng không cũng tiếp tục chiến đấu hiệu quả. Các đơn vị tên lửa được lệnh bắn không hạn chế, không cần tiết kiệm để có thể đánh rơi nhiều nhất B-52, gây thêm sức ép buộc Mỹ phải chấm dứt chiến dịch. Kết thúc ngày và đêm 27 tháng 12 năm 1972, quân và dân miền Bắc bắn rơi 14 máy bay, trong đó có 5 chiếc B-52, 5 chiếc F4, 2 chiếc A7, 1 chiếc A6 và 1 chiếc trực thăng HH-53 đang làm nhiệm vụ tìm kiếm phi công ở khu vực Hòa Bình. Tin chiến thắng liên tục báo về, máy bay Mỹ chưa bao giờ rơi nhiều như thế. Tần suất hoạt động của B-52 cũng đang giảm dần sau mỗi đêm. Ngày 28 tháng 12 năm 1972, địch chỉ huy động 60 lần pháo đài bay B-52. Các lực lượng phòng không 3 thứ quân của chúng ta vẫn tập trung cao độ, tác chiến nhịp nhàng, nhưng đã vơi bớt áp lực so với những đêm đầu. Địch đã có biểu hiện đuối sức. Ngày bầu trời miền Bắc trong xanh sắp trở lại. Ngày Mỹ Cút đã gần kề. Ngày 28 tháng 12 có lẽ là một đêm nhiều cảm xúc với anh em không quân nói riêng và cả miền Bắc nói chung. 5 chiếc máy bay Mỹ tiếp tục bị bắn rơi trong hân hoan chiến thắng cận kề của chúng ta. Nhưng cũng có những khoảng lặng đầy bi tráng mang tên Hoàng Tam Hùng và Vũ Xuân Thiều. Chỉ trong một ngày đêm mà đất nước mất đi 2 phi công tài hoa và quả cảm. Trưa ngày 28 tháng 12 năm 1972, lúc 11 giờ 20 phút, sau lệnh xuất kích khẩn cấp, phi đội của Hoàng Tam Hùng và Lê Văn Kiền được tung lên để đánh chặn một tốp máy bay của không quân Hải quân Mỹ. Xuất kích từ sân bay Đa Phúc, chỉ sau khoảng 3 phút, biên đội của Hùng và Kiền đã gặp địch. Sau 5 phút quần nhau với địch, Hoàng Tam Hùng báo bắn cháy một máy bay, đó là chiếc trinh sát RA-5C. Chỉ 2 chiếc MiG-21 bị bủa vây giữa đội hình địch, không thể yểm trợ cho nhau. Số 2 Lê Văn Kiền không bắn được địch nên được lệnh thoát ly xuống dưới mây bay về. Sau khi bắn hạ chiếc RA-5C, phi công Hoàng Tam Hùng trở thành mục tiêu công kích của những chiếc F4 bay yểm trợ máy bay trinh sát. Một mình tả xung hữu đột với cả đám F4 con ma ở độ cao rất thấp, chỉ cách mặt đất khoảng 200 đến 300 mét. Hoàng Tam Hùng tiếp tục bắn rơi thêm một chiếc F4. Hết tên lửa, lại tác chiến đơn thương độc mã, Hoàng Tam Hùng vẫn tiếp tục quần nhau thêm nhiều vòng nữa với F4 nhưng không thể thoát ly. Cuối cùng, anh bị bắn rơi ở khu vực Thường Tín, Hà Nội và hy sinh khi mới chưa đầy 24 tuổi. Giữa những ngày tháng Hà Nội sục sôi tinh thần và khí thế chiến đấu thì những trái tim không quân cũng nóng bỏng và mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Với quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, trả thù cho đồng bào và đồng đội, nhiều phi công đã không ngần ngại tuyên bố nếu bắn 2 quả tên lửa mà B-52 không rơi thì sẽ có ngay quả thứ 3. Quả thứ 3 ấy chính là chiếc MiG-21 và một trái tim Việt Nam nóng bỏng trong buồng lái. Vũ Xuân Thiều chính là một trong những phi công ấy. 21 giờ 41 phút ngày 28 tháng 12 năm 1972, Vũ Xuân Thiều được lệnh cất cánh từ sân bay Cẩm Thủy, Thanh Hóa để đánh chặn một tốp B-52 bay từ Hạ Lào lên ngang Mộc Châu hướng về Hà Nội.
Trận địa radar 26 ở Cẩm Thủy dẫn đường tiếp cận mục tiêu. Do radar trên máy bay tiếp tục bị nhiễu trắng xóa, Vũ Xuân Thiều tiến hành tắt radar. 21 giờ 53 phút, anh phát hiện B-52 bằng mắt thường và vào gần tiến hành công kích. 2 quả tên lửa được phóng đi nhưng B-52 chỉ bị thương, không rơi. Chỉ vài giây sau khi 2 quả tên lửa đó được phóng đi thì tín hiệu của chiếc MiG-21 mang số hiệu 5240 của Vũ Xuân Thiều trên màn hình ở sở chỉ huy biến mất. Đồng thời, radar ghi nhận vầng sáng lớn xác nhận B-52 rơi. Sông Mã gọi 046, sông Mã gọi 046. Tiếng sở chỉ huy liên tục gọi nhưng không có phản hồi. Sáng hôm sau, Thiếu tướng Phạm Ngọc Lan đã trực tiếp ra hiện trường tại Cò Nòi, Sơn La, xác nhận 2 chiếc máy bay MiG-21 và B-52 nằm cạnh nhau. Các mảnh vỡ găm vào nhau. Thượng úy phi công Vũ Xuân Thiều mãi mãi không trở về. Trong cuốn Không chiến trên bầu trời Bắc Việt của cựu phi công Mỹ có đoạn mô tả trận đánh này của phi công Vũ Xuân Thiều. MiG-21 lao vút lên, vượt qua F4, bắn tên lửa rồi lao vào B-52. Cả hai nổ tung. Anh đã trở thành quả tên lửa thứ 3, quyết tâm ngăn B-52 vào Hà Nội bằng mọi giá. Ngày 29 tháng 12 năm 1972, chiến dịch Linebacker 2 đã đến ngày tàn. Mỹ chỉ còn thoi thóp huy động khoảng 50 lượt máy bay chiến thuật B-52. Thủ đô Hà Nội và toàn miền Bắc, những nòng pháo vẫn vươn lên trời cao, những đường đạn tên lửa vẫn vút lên, đan vào nhau, thắp sáng đêm đông và đốt cháy những pháo đài bay mà Mỹ vẫn gọi là bất khả xâm phạm. Thêm một B-52 và một F-4 bỏ xác tại Việt Nam. 7 giờ sáng ngày 30 tháng 12 năm 1972, chưa kịp đánh răng rửa mặt thì Nixon đã vội vàng tuyên bố ngừng ném bom miền Bắc và đề nghị nối lại bàn đàm phán Paris. Trong chiến dịch Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, quân và dân ta đã bắn rơi 81 máy bay, trong đó có 34 máy bay B-52. Riêng Hà Nội bắn rơi 25 chiếc B-52, 5 máy bay F-111 và 42 máy bay chiến thuật các loại. Linebacker 2 thất bại thảm hại. Có lẽ nước Mỹ chưa hiểu hết thế nào mới là bất khả xâm phạm. Sau 12 ngày đêm, Hà Nội đã giúp nước Mỹ định nghĩa lại một cách cặn kẽ thế nào mới thực sự là bất khả xâm phạm. Bất khả xâm phạm không phải là B-52, mà là độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của dân tộc Việt Nam. Bất khả xâm phạm không thể được đảm bảo bằng cách dùng nhiều tiền để tạo ra hàng chục, hàng trăm chiếc máy bay. Không phải cứ mang được nhiều bom, sức hủy diệt lớn thì được gọi là bất khả xâm phạm. Sự bất khả xâm phạm của dân tộc Việt Nam được vun đắp, hun đúc qua hàng nghìn năm, qua hàng trăm cuộc chiến, qua hàng chục thế hệ, được gìn giữ, bảo vệ bằng máu xương và bản lĩnh của cả dân tộc trước nhiều kẻ thù. Từ khi Lý Thường Kiệt từng khẳng định Nam Quốc Sơn Hà, Nam Đế Cư, cho đến hào khí Đông A đoạt giáo Trương Dương Độ, cầm hồ Hàm Tử Quan, chặn đứng vó ngựa Nguyên Mông, được tiếp nối bằng trận Bồ Đằng sấm vang chớp giật, miền Trà Lân trúc trẻ cho bay của Lê Lợi, được kế tục bằng chiến thắng thần tốc đầy uy dũng dằn mặt Đại Thanh của Quang Trung. Đánh cho nó Trích Luân bất phản, đánh cho nó Phiến Giáp bất hoàn, đánh cho Sử Chi Nam Quốc anh hùng chi hữu chủ. Và đến 12 ngày đêm Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, trước dã tâm của đế quốc hàng đầu thế giới, ý chí, bản lĩnh và độc lập chủ quyền của dân tộc Việt Nam không hề lung lay. Đó mới thực sự là bất khả xâm phạm.